trưng bởi tốc độ gió, đơn vị đo là mét trên giây hay là km/h, và hướng gió hay còn gọi là hướng nơi gió xuất phát. Các loại gió thường xuyên thổi từ các đai áp cao về các đai áp thấp trên trái đất thì gồm gió mậu dịch hay còn gọi là tín phong, và gió tây ôn đới và gió đông cực. Gió mậu dịch là loại gió có hướng và tốc độ tương đối ổn định. Từ xa xưa thì con người đã biết lợi dụng gió mậu dịch để đi di chuyển thuyền buồm, phục vụ mục đích buôn bán, nên là có tên là gió mậu dịch. Gió tây ôn đới là gió ấm gây mưa cho khu vực nó tác động, trong khi gió đông cực thì thường khô và lạnh. Đây chính là cánh đồng điện gió bạc liêu này các bạn. Các bạn cũng đã xem qua hình ảnh các da gió này rồi đúng không các bạn? Đây chính là gió mậu dịch, là những mũi tên màu đỏ này trở theo hướng này nha các bạn. Còn gió tây ôn đới thì sẽ theo hướng này, màu xanh, mũi tên màu xanh này các bạn. Và mũi tên màu đen chính là gió đông cực. Gió đông cực thì ở dưới này. Đó. Vậy là học xong bài hôm nay chúng ta đã biết được gió là sự chuyển động của không khí từ nơi khí áp cao về nơi khí áp thấp. Gió thì được đặc trưng bởi tốc độ gió như tốc độ mét trên giây hoặc km/h, và hướng gió thì chính là nơi mà nó xuất phát đấy các bạn. Có các loại gió như là gió mậu dịch, gió tây ôn đới và gió đông cực. Các bạn nhớ ôn tập lại nhé. Bài học ngày hôm nay chúng ta sẽ dừng lại ở đây. Các bạn đừng quên nhấn like và đăng ký kênh nữa nhé. Bye bye, xin chào và hẹn gặp lại các bạn nha.